chào mừng các bạn đến với kênh Handmade của nhà Bukan Show. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người làm một mẫu kẹp tóc có hình quả táo như thế này. Ở đây là mình làm 2 size nhưng mà hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người là làm size nhỏ này. Thì mình sẽ làm nó thành cái huy hiệu. Về sau nó làm mặt huy hiệu như thế này. Rồi. Về phần nguyên liệu thì mình sẽ sử dụng len màu chính là màu đỏ và các màu kế đó là trắng, xanh và nâu. Kích cỡ của sợi len này thì mình sử dụng là sợi len baby yarn với kích cỡ là 1.5 mm. Kim thì mình sử dụng là kim 2 mm. Và một số cái kèm theo là mình có thể sử dụng kẹp tóc nè, hoặc là huy hiệu thì tùy theo ý thích của mọi người ha. Rồi, bây giờ mình bắt đầu nha. Để móc phần trái táo thì mình sẽ dùng len màu đỏ. Ở hàng đầu tiên mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật và lên một bính, kéo hơi cao một tí thì mình sẽ móc 12 mũi nửa kép vào trong vòng tròn mã thuật này. 2 3 4 Sau khi được 12 mũi mình sẽ rút phần dây này lại và một mũi dời vào chân đầu tiên để kết hàng. Xong hàng thứ nhất, đột hàng thứ hai mình sẽ lên một bính, kéo hơi cao một tí và mình sẽ bắt đầu móc tăng mũi. Đó là mỗi chân mình sẽ móc 2 mũi nửa kép cùng chân. 2 3 mỗi chân là 2 mũi nửa kép cùng chân. Thì mình sẽ lặp lại như thế cho đến hết hàng thứ hai này. Mình sẽ có là 24 mũi nửa kép. Ở hàng thứ ba mình sẽ móc như sau. Đầu tiên mình sẽ lên một bính, kéo cao một tí. Ở chân đầu tiên này mình sẽ móc một mũi nửa kép, sau đó là một mũi kép cùng chân đó luôn. Chân thứ hai mình sẽ móc 2 mũi kép chung chân. Tiếp tục chân kế đến sẽ là một mũi kép, tiếp theo 2 mũi kép chung chân. Mình bắt đầu lặp lại một kép và 2 mũi kép chung chân này thêm 3 lần nữa. Một mũi kép đây, chân tiếp theo là 2 mũi kép chung chân. Lặp lại lần thứ nhất, một mũi kép, 2 mũi kép chung chân. Lặp lại lần thứ hai, một mũi kép, 2 mũi kép chung chân. Lặp lại lần thứ ba. Sau đó ở chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi kép và một mũi nửa kép vào cùng một chân đó. Một mũi nửa kép. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi dời. Và mình đã vào phần nửa của quả táo này nè. Rồi, bắt đầu mình sẽ lặp lại cách móc đối xứng. Đây, chân tiếp theo này sẽ là một mũi nửa kép, sau đó sẽ là một mũi kép, kế đến sẽ là một cái cụm 2 kép chung chân. Rồi mình sẽ lặp lại cái cụm là một kép và 2 kép chung chân 4 lần. Một kép, 2 kép chung chân, lặp lại một lần rồi đấy. Rồi một kép, 2 kép chung chân. Lần thứ hai, một kép, rồi 2 kép chung chân. Lần thứ ba,
1 mũi kép, 2 mũi kép chung chân. Rồi lần thứ tư là xong. Rồi mình sẽ móc chân kế bên nữa, đó là 1 mũi kép, sau đó là 1 mũi nữa kép, và ở chân cuối cùng này là 1 mũi dời là kết thúc. Mình sẽ tiếp tục móc bằng cuốn. Thì ở cái chân cuối cùng này, sau khi mình kết thúc mình cắt len đấy, thì bây giờ mình sẽ đâm vào cái chân cuối này nè, mình sẽ kéo cái len màu nâu này lên và mình sẽ lên 7 mũi bính. Rồi 7 mũi bính rồi, đếm ngược lại từ chân thứ ba này, mình sẽ móc 1 mũi kép vào chân thứ ba này. Tiếp theo là mình sẽ móc mũi nửa kép. Rồi 2 mũi đơn lần lượt ở hai chân kế bên. Rồi và chân cuối cùng là mình sẽ móc 1 mũi dời, và mình sẽ cũng dời xuống cái nền dưới này luôn. Rồi như vậy là mình xong cái phần cuốn. Bây giờ sẽ móc bằng lá. Lá sẽ là một xanh lá cây, và mình sẽ lên 7 mũi bính. 1 2 3 4 5 6 7. Quay lại móc từ chân thứ hai 1 mũi đơn, kế đến là 1 mũi nửa kép, rồi 1 mũi kép, tiếp theo 1 mũi kép, chân kế bên nữa là 1 mũi nửa kép, và chân cuối cùng này mình sẽ móc một cái cụm là 1 mũi đơn, sau đó lên 1 bính và 1 mũi đơn vào chân đó luôn. Rồi và bên đây mình sẽ móc đối xứng lại, thì đây sẽ là 1 mũi nửa kép, kế đến là 1 mũi kép, rồi kế đến nữa 1 mũi kép, rồi 1 mũi nửa kép tiếp theo, rồi chân cuối cùng sẽ là 1 mũi đơn, và mình sẽ dời luôn, móc mũi dời luôn vào chân cuối này để cắt chỉ. Mình sẽ cắt cái phần bây giờ mình sẽ móc cái bóng trắng để trang trí. Thì mình sẽ lên là 5 bính, 2 3 4 5. Sau đó mình sẽ quay lại móc từ chân thứ hai này là móc cắt mũi dời. Đấy, thì đó là 4 mũi dời. Đây là xong. Mình sẽ tiến hành dán các chi tiết vào. Ở đây mình sẽ dán chiếc lá vào trước. Mình sẽ dán vào đây. Đây, mình sẽ dán như thế này. Rồi cái phần bóng trắng rồi mình sẽ dán. Mình sẽ ướm thử vào đây nha. Đây, mình sẽ dán nó nè. Bây giờ để cho dễ mình có thể bắn keo vào phần ở đây trước. Biến keo vào, rồi sau đó mình sẽ dán vào. Mình sẽ có thể điều chỉnh. Rồi. Đây, sau khi mình đã trang trí xong, dán xong thì mình có hai cái sản phẩm như thế này. Đây là một cây kẹp tóc, mình dán vào thân kẹp. Còn ở đây thì các bạn có thể làm thành huy hiệu đi dạng này. Mình mua cái huy hiệu tròn như thế này nè, rồi mình làm xong mình dán vào để trang trí túi xách, hoặc là các bạn có thể cài áo để tạo điểm nhấn cho trang phục của mình ấy. Rồi chúc các bạn thành công nha.